Hey, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay sẽ không có bất cứ một cái chia sẻ nào về hướng dẫn chơi hoặc là giới thiệu thêm về những cái tính năng mới ở trong trò chơi game. Mà trong video clip này thì mình sẽ tập trung chia sẻ những cái điểm có lẽ là nó khiến cho trò chơi game này cảm thấy nhàm chán, và đâu đó nó khiến cho người chơi trong số chúng ta mất dần động lực chơi game và rời bỏ trò chơi game này. Ok. Rồi thì để giới thiệu thêm với các bạn, mình đã theo cái trò chơi game này từ khi nó còn ở giai đoạn beta. Lúc đó thì nó chỉ có ở server 1, giống như mình đang có ở đây, chứ không có các server 200 như các bạn đang được trải nghiệm. Và trong cái thời điểm beta đó, nó cũng không có nhiều tính năng gì nhiều so với thời điểm hiện tại của các bạn đang chơi game. Tuy nhiên chính vì như vậy nó lại đem đến một cái sự hấp dẫn riêng, bởi vì lúc đó những người chơi sẽ phải đi tìm những cách khác nhau để thể hiện tính chiến thuật của trò chơi này. Và theo đó, theo thời gian thì nhà phát hành bắt đầu đi đến giai đoạn close beta và mở rộng hơn dành cho cộng đồng người chơi. Và như các bạn đang được thấy là chúng ta đang có hơn 200 máy chủ trong trò chơi game này. Về lượng người chơi thì mình cũng không biết là còn được bao nhiêu người chơi thực tế nữa. Nhưng theo cái quan sát của mình trong thời gian gần đây, có rất nhiều người chơi đã muốn dừng lại, đã không muốn theo đuổi sau 5 năm chơi cái trò chơi game này. Và lý do tại sao thì có lẽ chúng ta sẽ tập trung xoay quanh một vài cái vấn đề sau đây. Cái thứ nhất, trò chơi game này mang tính là trò chơi game chiến thuật. Tuy nhiên, nó lại không thể hiện được tính chiến thuật ở trong bản chất của trò chơi. Chiến thuật ở đây là người chơi sẽ phải vận dụng bộ não của mình, vận dụng trí thông minh của mình để đem đến chiến thắng cho binh đoàn quân đội của mình. Vận dụng trí thông minh của mình để đánh bại được những người chơi khác, thậm chí kể cả những người chơi tiêu tiền nhưng không có não thì vẫn phải chiến thắng được. Đấy mới là thể hiện tính chiến thuật. Hoặc là chúng ta sẽ phải thể hiện cái sự khéo léo của mình trong việc điều khiển các tập đoàn quân, thì lúc đó mới có cái khái niệm gọi là chiến thuật. Đấy. Tuy nhiên ở trong thời điểm hiện tại thì những cái thứ đó là mình không thấy được trong cái trò chơi game này. Bởi vì sao? Bởi vì dù bạn có kỹ năng điều khiển tập đoàn quân tốt đến như thế nào đi chăng nữa, bạn vẫn thua trong các pha giao tranh đối đầu. Dù bạn có suy nghĩ đau đầu, suy nghĩ thật kín kẽ để thiết lập các đội hình về sĩ quan, về tối ưu quân đội, về đội hình các đơn vị quân đội như thế này, và bạn có nâng cấp độ sao của các đơn vị này lên đến cao nhất có thể đi chăng nữa, bạn vẫn thua trong các cái màn đối đầu với đơn vị của kẻ địch. Thế tại sao lại như vậy? Bởi vì nhà phát hành đã đưa rất nhiều thứ mà nó liên quan đến tiền bạc vào trong trò chơi game này. Cái thứ nhất mà mình muốn đề cập đó chính là các bộ sưu tập này. Mặc dù nó có thể giúp cho chúng ta làm đẹp các cái căn cứ, giúp cho người chơi làm đẹp cái bộ giao diện của mình, nhưng việc mà làm đẹp này nó lại đi kèm với cái bộ sưu tập này. Và các hiệu ứng có lợi ẩn dần dần tích lũy theo thời gian, bắt buộc những người chơi tiêu tiền lại phải cạnh tranh đua tiền nhiều hơn nữa để gia tăng cái chỉ số này lên. Và một khi nó gia tăng thì khoảng cách giữa những người chơi free to play và những người chơi tiêu tiền càng ngày càng lớn. Vậy thì bù đắp ở đâu ra? Khi mà một người chơi nông dân chỉ có sở hữu những cái thứ cộng chỉ số như thế này, nhưng những người chơi tiêu tiền họ sở hữu những chỉ số cộng lên đến hơn 100%. Vậy thì bạn có dùng chiến thuật như thế nào để đánh bại được những người chơi đó? Mình cam đoan rằng có lẽ là giống như các bạn ném một quả trứng vào đá thôi, không có tác dụng gì cả. Đấy. Dù bạn có đầu tư 12 tiếng hoặc là 14 tiếng vào trong trò chơi game để tìm hiểu và nghiên cứu các chiến thuật đánh khác nhau, nhưng bạn vẫn bị thua bởi vì người ta không cần phải nghiên cứu kỹ cái gì cả. Ok, không cần phải đau đầu. Đấy, người ta cứ đem quân đội vào và thực hiện lệnh auto attack. Thế thôi, đơn giản là như vậy. Và họ luôn luôn có những chiến báo tốt hơn chúng ta rất là nhiều. Đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai, nhà phát hành cập nhật thêm cái tính năng mạng lưới tác chiến không gian.
mạng lưới tác chiến trên không. Cái tính năng này nghe qua thì có thể giúp chúng ta cải thiện thêm các cái điểm chỉ số như thế này. Tuy nhiên là nó lại đem đến một cái rào cản cách biệt giữa người chơi free to play và những người chơi tiêu tiền nhiều hơn nữa, mà chúng ta rất khó để có thể san lấp và đuổi kịp những người chơi khác với cái tính năng này. Với những người chơi free to play như chúng ta thì hiện tại đang dừng lại ở mức độ 900 cho đến 1.200 tùy vào mức độ đầu tư mua sắm bằng vàng. Nhưng chúng ta cũng sẽ không thể cạnh tranh lại được với những người chơi tiêu tiền. Và càng ngày thì cái chỉ số này nó càng xa. Và càng xa thì các bạn biết rồi đấy, dù chúng ta có đầu tư nghiên cứu, nâng cấp công nghệ tốt đến mấy đi chăng nữa ở trong cây công nghệ này, các bạn cũng hoàn toàn không thể đánh bại được những người chơi đó. Thậm chí người ta có công nghệ nghiên cứu kém hơn bạn. Nghĩa rằng những người chơi thuộc các máy chủ về sau thua kém bạn về thời gian nghiên cứu, nhưng họ hoàn toàn đánh bại bạn dù bạn đã bỏ 4 năm đến 5 năm chơi ở trong trò chơi game này, dù bạn đã hoàn tất tất cả các mục nghiên cứu. Còn người chơi kia thì không, nhưng họ vẫn đánh bại bạn. Vậy thì động lực của những người chơi free to play ở đâu để họ có thể tiếp tục chơi ở trong trò chơi game này? Mình chưa nói đến việc cơ chế ghép đấu của các bản đồ cấp độ 4 nhé. Mình chỉ nói đến ở mức độ trong một cái bản đồ thì sự chênh lệch này nó đã khiến cho chúng ta cảm thấy nhàm chán. Cái cấp độ thứ hai là những người chơi có tiêu phí trung bình, họ cũng cảm thấy nhàm chán bởi vì năng lực của họ không thể nào đánh bại được những người chơi mạnh mẽ hơn, tiêu tiền nhiều hơn. Vậy thì họ cần phải tiêu tiền để làm gì khi mà họ không đem lại được bất cứ một cái niềm vui sướng nào vào trong trò chơi game? Suy cho cùng thì trò chơi vẫn chỉ là một trò chơi để giải trí, mà chúng ta ném tiền, tiêu tiền để đem lại sự hưng phấn mà lại không nhận được sự hưng phấn thì chúng ta tiêu tiền để làm gì? Chúng ta chơi game để làm gì? Đây là một câu hỏi rất lớn mà mình nghĩ rằng nhà phát hành nên xem xét lại. Thay vì chúng ta cập nhật rất nhiều thứ liên quan đến việc tiêu tiền thì chúng ta nên tổ chức những sự kiện, những giải đấu, những trò chơi mà nó bớt cái tác động bởi cái tiêu tiền đi, bớt tác động bởi tiền bạc đi. Mà thay vào đó chúng ta hãy tập trung vào nghiên cứu kỹ năng, tập trung vào nâng cấp trải nghiệm của người chơi, đặc biệt là những người chơi free to play, để giúp họ có một cái niềm vui sướng nhất định khi tham gia vào trong chơi game này. Và suy cho cùng, những người chơi free to play chính là những cái món mồi dành cho những người chơi tiêu tiền. Và một khi free to play còn sống sót thì những người chơi tiêu tiền họ sẽ vẫn tiếp tục tiêu tiền vào trong trò chơi game. Đó chính là một cái bài toán rất đau đầu dành cho nhà phát hành cũng như bộ máy, đội ngũ vận hành cái trò chơi game này. Chứ thay vì chúng ta đẻ ra rất nhiều các vị sĩ quan, nhưng việc đem một sĩ quan mới vào nó lại gây mất cân bằng trong trò chơi game, bắt buộc chúng ta lại phải thúc đẩy cái quá trình phát triển của trò chơi game này. Nhưng về lâu về dài chúng ta vẫn không thể nào giải quyết được cái câu chuyện khoảng cách giữa những người chơi ở các máy chủ cũ và những người chơi ở các máy chủ mới, khi chúng ta luôn sắp đặt họ phải cạnh tranh với những người chơi ở các máy chủ cũ trong các bản đồ cấp độ 4, để từ đó chúng ta luôn luôn có những cái tiếng kêu gào ở trong các bài đóng góp ý kiến để phát triển trò chơi game. Thôi, chém gió như vậy thôi, chứ còn thực ra mình cũng không biết phải làm những video clip gì để hướng dẫn cho người chơi mới, bởi vì thực ra là nó không có một bài hướng dẫn nào cả, ngoài trừ cái việc các bạn tiêu tiền nhiều lên, các bạn cào thẻ nhiều vào, các bạn cào visa nhiều lên thì tự khắc các bạn sẽ mạnh lên. Còn ngoài ra không có bất cứ một chiến thuật nào, không có bất cứ một cách phối hợp quân đội nào, và cũng không có bất cứ một cái hướng dẫn lựa chọn sĩ quan nào hoàn hảo trước đồng tiền của những người chơi khác cả. Rồi, ok. Đấy, cho nên là đến thời điểm hiện tại mình cũng không biết phải làm các video clip hướng dẫn như thế nào để cho tốt nữa. Rồi, quan điểm của các bạn như thế nào? Các bạn còn có ủng hộ trò chơi game này hay không? Và các bạn có ủng hộ mình hay không? Thì hãy để lại ở phần bình luận để mình có thêm động lực làm tiếp các video khác về trong trò chơi game này. Còn bây giờ, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip tiếp theo. Goodbye.